Kính chào quý vị và các bạn. Đến cuối tháng 1 năm 1979, guồng máy khổng lồ hoạt động cho cuộc xâm lược quy mô núp dưới cái tên kêu gọi sự thương cảm của cộng đồng quốc tế. Chiến tranh phản kích tự vệ đã được Trung Quốc chuẩn bị xong và sẵn sàng gieo tội ác xuống đất nước láng giềng Việt Nam, nhỏ bé và thân thiện. 5 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, tiếng súng đã vang lên trên biên giới phía Bắc Việt Nam. Cuộc chiến tranh xâm lược của Trung Quốc chính thức bắt đầu. Hơn 60 vạn quân được sự yểm trợ của gần 800 xe tăng, xe bọc thép, trọng pháo tràn qua biên giới Việt Nam, đồng loạt tấn công 6 tỉnh phía Bắc, từ Ba Nậm Cúm Lai Châu đến Bò Hèn Quảng Ninh, trên chiều dài 1.200 km dọc theo tuyến biên giới. Lực lượng tham chiến của Trung Quốc để thực hiện kế hoạch tác chiến biển người, Trung Quốc đã chuẩn bị kỹ lưỡng, huy động một lực lượng khổng lồ gồm 10 tập đoàn quân chủ lực, trong đó một tập đoàn quân làm nhiệm vụ dự bị và một số sư đoàn bộ binh độc lập, tổng cộng lên đến 32 sư đoàn bộ binh thuộc 5 đại quân khu. Tổng số quân được huy động vào khoảng 620.000 người, trong đó hơn 300.000 quân chủ lực được coi là thiện chiến nhất khi đó, núp dưới danh nghĩa bộ đội địa phương. Lực lượng tác chiến hỏa lực gồm có 6 trung đoàn xe tăng, 4 sư đoàn và nhiều trung đoàn pháo binh phòng không độc lập, với tổng số gần 800 xe tăng thiết giáp, 480 khẩu pháo, 1.260 dàn hỏa tiễn và súng cối. Ngoài ra, hơn 200 tàu chiến thuộc hạm đội Nam Hải và 1.700 máy bay sẵn sàng yểm trợ phía sau. Lực lượng của ta, vào thời điểm Trung Quốc nổ súng xâm lược, 3 trong số 4 quân đoàn chính quy của Việt Nam đang chiến đấu ở Campuchia, trong khi quân đoàn 1 đảm nhận nhiệm vụ triển khai xây dựng phòng tuyến, bảo vệ thủ đô Hà Nội và các tỉnh đồng bằng, chuẩn bị cho tình huống xấu nhất là Trung Quốc đột phá qua tuyến phòng thủ biên giới, tiến sâu xuống vùng châu thổ sông Hồng. Do đó, phòng thủ ở biên giới với Trung Quốc chỉ có một số sư đoàn chủ lực quân khu, phần lớn là tân binh của quân khu 1 và quân khu 2, cùng các đơn vị bộ đội biên phòng, bộ đội địa phương, tỉnh, huyện, du kích xã và dân quân tự vệ. Lực lượng tinh nhuệ nhất của ta đóng ở biên giới lúc này là sư đoàn 3 đóng tại Lạng Sơn và sư đoàn 316A đóng tại Sapa. Đến giai đoạn 2 của cuộc chiến, theo tuyên bố của Trung Quốc, Việt Nam đã quyết định tung lực lượng chủ lực tham chiến. Ngày 27 tháng 2, quân đoàn 2 chủ lực của Bộ Quốc phòng được lệnh cơ động về nước tăng diện để quét sạch quân Trung Quốc xâm lược. Ngày 5 tháng 3 năm 1979, Việt Nam ra lệnh tổng động viên toàn quốc và quân đoàn 2 cũng đã triển khai xong trên hướng Lạng Sơn, nhưng chưa kịp tham chiến thì Trung Quốc tuyên bố rút quân. Ngày 6 tháng 3 năm 1979, Ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam ra chỉ thị số 69 nhận định về tình hình và đưa ra chủ trương trong điều kiện Trung Quốc rút quân. Chỉ thị này khẳng định, trong khi chấp nhận cho địch rút quân, chúng ta luôn luôn phải nâng cao cảnh giác, tăng cường quốc phòng, sẵn sàng giáng trả địch đích đáng nếu chúng lật lọng trở lại xâm lược nước ta lần nữa. Không được một chút mơ hồ nào đối với âm mưu cơ bản của bọn phản động Trung Quốc là thôn tính, khuất phục nhân dân ta, luôn luôn sẵn sàng, chuẩn bị chiến đấu bảo vệ tổ quốc, đập tan bọn xâm lược. 37 năm đã qua kể từ khi Trung Quốc tuyên bố rút quân, nhưng đây vẫn là một vấn đề mà các nhà lịch sử và quân sự thế giới đang suy ngẫm. Xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn những khía cạnh ít được đề cập của cuộc chiến tuy ngắn ngủi mà khốc liệt này qua loạt bài Chiến tranh biên giới năm 1979, những khía cạnh ít được đề cập. Kỳ 1. Cuộc triển quân thần tốc tháng 2 năm 1979. Trong tháng 2 năm 1979, khi Trung Quốc đưa quân tấn công xâm lược Việt Nam, một chiến dịch triển quân thần tốc với quy mô lớn chưa từng có từ Nam ra Bắc đã được triển khai. Các máy bay vận tải của Trung đoàn 918 và máy bay chở khách của Trung đoàn 919 đã thực hiện hàng trăm chuyến bay vận chuyển bộ đội chủ lực và vũ khí trang bị kỹ thuật của các quân đoàn chủ lực từ Nam ra Bắc. Đã có 805 chuyến bay vận chuyển quân sự chở 8.900 lượt quân cùng 1.000 tấn hàng để điều chỉnh bố trí lại thế trận của Bộ Quốc phòng. Tận dụng tối đa máy bay. Sáng, phi công chúng tôi dậy tập thể dục, thấy bộ đội nằm la liệt ngoài sân, ngoài hiên, ngoài vỉa hè, đông đặc khắp sân bay. Đêm họ về lúc nào mình không biết, đi đông thế mà giữ trật tự, kính như bưng. Đại tá Trần Văn Tuyên, 70 tuổi, cựu giảng viên học viện phòng không không quân, nguyên chủ nhiệm bay trung đoàn 918, nhớ lại. Đó là quân chủ lực của ta,
được điều về từ mặt trận Campuchia để chi viện cho biên giới phía Bắc. Trong đợt không vận lớn nhất lịch sử không quân Việt Nam này, phi công Trần Văn Tuyên mới hàm trung úy, là một trong hai lái chính của tổ bay C-119 chở quân đoàn 2 từ Tân Sơn Nhất ra Bắc. Thượng tá Trần Xuân Đô, 60 tuổi, hiện ở thành phố Hồ Chí Minh cho biết, quân đoàn 2 hành quân bằng ô tô từ Campuchia về đến Sài Gòn, một số đặc công, lực lượng tinh nhuệ đi trực thăng UH-1, CH-47, MI-8, MI-6 của trung đoàn 917. Trung đoàn 916 chở quân từ các nơi về sân bay Tân Sơn Nhất, Cần Thơ, Đà Nẵng. Sau đó, bộ đội hành quân ra Bắc bằng máy bay của trung đoàn không quân 918 và phi đội máy bay AN-12 do các phi công Liên Xô lái. Lúc đó, toàn bộ phi đội máy bay AN-12 khoảng 12 chiếc do Liên Xô khẩn cấp đưa sang hỗ trợ đã tập trung về sân bay Tân Sơn Nhất. Riêng trung đoàn 918 có gần 40 máy bay thu được sau giải phóng nhưng chỉ hơn 10 chiếc còn sử dụng được. Lực lượng máy bay chủ lực chở quân đoàn 2 ra Bắc là AN-12 do các phi công Liên Xô lái. Một ngày, AN-12 bay hàng chục chuyến, máy bay của họ tốt, tốc độ cao, chỉ khoảng 2 tiếng là đã ra đến Hà Nội nên gần như được sử dụng tối đa, Thượng tá Trần Xuân Đô nhớ lại. Ở trung đoàn 918, loại máy bay chủ lực để vận chuyển là C-113, 4 tổ bay chở tối đa gần 100 quân, tốc độ nhanh nhất của trung đoàn 918, và C-119, 2 tổ bay chở được 50 quân, còn trực thăng vận tải hạng nặng C-47 chỉ chở được 30 người, lại bay chậm nên ít được huy động, chỉ tham gia vài chuyến. Lúc đó, trung đoàn 918 có khoảng 6 chiếc C-130 nhưng chỉ dùng được 4 chiếc, C-119 có 4 máy bay nhưng chỉ sử dụng được 2. Ngày đó, máy bay ít nên máy bay và tổ bay được tận dụng tối đa. Mỗi chiếc C-130 một ngày bay 2-3 chuyến từ Tân Sơn Nhất ra Nội Bài. C-119 bay hơi chậm, hơn 4 tiếng mới ra đến nơi, có khi hơn, nên mỗi ngày chỉ bay ra được một chuyến, rồi vào sáng hôm sau bay tiếp, Thượng tá Trần Xuân Đô nói. Vượt qua khó khăn, một số phi công tham gia đợt không vận ngày ấy, chân thật kể rằng họ chỉ mới tiếp thu máy bay sau khóa học chớp nhoáng, kiến thức để sử dụng còn hạn chế. Ngày đó, máy móc trợ giúp rất ít, không hiện đại như bây giờ. Radar của máy bay C-119, C-47 rất kém, C-130 thì khá hơn. Sân bay Tân Sơn Nhất có 2 đường băng lộn song song, còn đường băng ở Nội Bài hố bom xích xẹo, mà thời tiết miền Bắc mùa đó phức tạp lắm, anh em bay rất vất vả, mây dày và thấp, mưa phùn, có cả dông, tầm nhìn hạn chế. Toàn bay vào mây, vừa bay vừa dự đoán, bay theo cảm giác, kinh nghiệm, Đại tá Trần Văn Tuyên kể. Từ Tân Sơn Nhất ra Nội Bài, mỗi chuyến bay của C-119 mất 4 tiếng vì phải tránh mây mù, dông mưa. Đại tá Tuyên khẳng định, máy bay rung sốc như ngồi xe tải chạy trên ổ gà. Lên trời là tổ bay hoàn toàn độc lập tác chiến, lực lượng dưới mặt đất không trợ giúp được gì. Tôi chở gần 10 chuyến, có những chuyến bay trước mặt đen kịch không nhìn thấy gì, cứ liều bay xuyên mây vào mưa, có chuyến mưa như người ta cầm xô nước đổ xuống đầu. Nói không ai tin, chứ máy bay C-119 mà tôi lái lúc đó bị dột. Anh Bích là nhân viên thông tin kiêm cơ giới phụ, phải cầm tấm gỗ che mưa cho tôi bay. C-130 còn có buồng kính, chứ C-119 thì không, mưa lạnh khủng khiếp. Đã thế lại phải bay vòng do tránh mây, tránh mưa, sau gần 5 tiếng mới đến nơi. Đại tá Tuyên cho biết, ông bay liên tục hơn 1 tuần, toàn bộ các tổ bay hoạt động với cường độ cao, cất cánh liên tục từ sân bay Tân Sơn Nhất, Biên Hòa, Cần Thơ, bay thẳng ra Nội Bài. Nhiều tổ bay chỉ mới được phê chuẩn, đã được giao nhiệm vụ bay vận chuyển đường dài. Thượng tá Trần Xuân Đô kể, cả căn cứ không quân những ngày đó vô cùng khẩn trương, nhộn nhịp. Lúc nào ở cửa ga cũng có hàng chục máy bay xếp hàng, chờ đến lượt cất cánh. Tiếng động cơ máy bay cứ ầm ầm từ sáng sớm đến chiều tối. Một ngày có hàng chục máy bay cất cánh từ Tân Sơn Nhất, cứ ship quân lên là cất cánh. Máy bay dân dụng lúc đó rất ít, chủ yếu là máy bay quân sự. Mà bay nhiều nhất, chở được nhiều quân nhất là AN-12, cường độ bay rất lớn. Các chuyến bay còn làm cả nhiệm vụ vận chuyển khí tài và trang bị kỹ thuật cho các trung đoàn không quân. Tôi tham gia được mấy chuyến, có chuyến chở khí tài máy bay tiêm kích F-5 của trung đoàn 935 và máy bay ném bom A-37 của trung đoàn 937 ra Nội Bài.
Có chuyến chở cả thùng gốc cát, máy thông tin và thợ máy ra cho trung đoàn bạn lắp ráp vũ khí. Tôi tham gia được 2-3 chuyến đi C-130 xuống Biên Hòa chở gốc cát ra Nội Bài để lắp ráp trên máy bay F-5. Lúc đó, Nội Bài là sân bay quân sự, bộ đội quân đoàn 2 chở ra đó tập trung lực lượng, đi ô tô ngay lên biên giới. Các loại vũ khí bom, đạn, tên lửa đầy ở sân bay Nội Bài. Thượng tá Trần Xuân Đô cho biết, chỉ trong một thời gian ngắn kỷ lục, từ cuối tháng 2 đến đầu tháng 3 năm 1979, tổ bay C-119 đã chở gần một trung đoàn bộ binh ra Bắc. Sách lịch sử của trung đoàn không quân 918 viết, chỉ trong vòng một tháng, trung đoàn không quân 918 đã vận chuyển số lượng bộ đội và hàng quân sự xấp xỉ bằng cả năm 1978. Ngày 18 tháng 2 năm 1979, chỉ một ngày sau khi Trung Quốc vượt qua biên giới Việt Nam, trung đoàn không quân 917 đã cơ động 3 trực thăng UH-1 từ miền Nam ra sân bay Hòa Lạc làm nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu. Đến ngày 3 tháng 3 năm 1979, trung đoàn 917 đã đưa thêm 7 trực thăng UH-1, 3 máy bay trinh sát U-17 và một bộ phận cán bộ chiến sĩ ra Bắc sẵn sàng tham gia chiến đấu bảo vệ Tổ quốc. Từ ngày 22 tháng 2 đến ngày 3 tháng 3 năm 1979, toàn bộ phi đội 10 máy bay tiêm kích F-5 của trung đoàn không quân 935, 10 máy bay ném bom A-37 của trung đoàn không quân 937 từ miền Nam đã tập kết ở sân bay Nội Bài. Bản tin xin được tạm dừng ở đây. Cảm ơn vì đã theo dõi. Hãy nhớ đăng ký để nhận thêm nhiều thông tin mới. Xin chào và hẹn gặp lại.